Thật bất ngờ cách ngôi làng Hari thải ra kênh rạch nguồn nước trong vắt ở Nhật Bản. Hàng nghìn du khách đến du lịch Nhật Bản bất ngờ khi đến với ngôi làng Hari. Tại đây, bạn sẽ nhìn thấy những đàn cá tung tăng bơi lội ở các mương nước trong vắt xung quanh làng, nhất là tiếng suối chảy róc rách khắp nơi. Điều thú vị là suốt mấy trăm năm, người dân trong làng vẫn sống bằng nguồn nước này nhờ hệ thống cung cấp và xử lý nước thải Kabata. Làng Hari với hệ thống lọc nước độc đáo, nằm ở rìa bãi bồi cạnh hồ nước Biwa, thuộc tỉnh Shiga của Nhật Bản. Làng Hari vẫn luôn sử dụng hệ thống nước tự nhiên Kabata bên cạnh nước máy cho đến ngày nay. Hiện tại, dân số trong làng khoảng 600-700 người, chưa tới 200 hộ dân. Tuy nhiên, một nửa số hộ gia đình đã dùng hệ thống lọc nước Kabata. Cũng từ đó, ngôi làng này được gọi là làng mang đến sự sống. Thu hút rất nhiều khách du lịch mỗi năm. Để có được nguồn nước trong sạch và sử dụng cho các hoạt động sinh hoạt hàng ngày, người dân ở làng Hari đã lấy nước ngầm bắt nguồn từ nước suối trên núi theo hệ thống Kabata chảy vào từng hộ gia đình. Hệ thống nước này sẽ được chia thành nhiều tầng khác nhau. Muốn hệ thống Kabata hoạt động, trong nhà người dân sẽ xây hẳn một phòng riêng biệt nằm trong hoặc ngoài nhà chính. Theo đó, các bồn và chậu rửa sẽ được đặt thấp hơn mặt sàn. Lúc này, nước sẽ nhanh chóng chảy xuống các chậu nhỏ bằng đá từ một đường ống được nối riêng với mạch nước ngầm. Nếu chậu rửa nhỏ đầy, nước sẽ tiếp tục chảy xuống bồn rửa phía dưới. Bồn rửa dưới sẽ lớn hơn, chiếm 1/3 diện tích căn phòng. Mỗi tầng nước sẽ được sử dụng với những mục đích khác nhau. Nước chảy từ phần vòi sẽ được người dân sử dụng để ăn uống. Nước ở phần chậu nhỏ được dùng làm mát, vo gạo, rửa thức ăn, rau củ. Nước ở bồn lớn để rửa những dụng cụ bẩn hơn. Thông thường, nước ở hệ thống Kabata sẽ được duy trì khoảng 13-15 độ C mùa hè. Người dân trong làng có thể dùng nước này để bảo quản hoa quả, rau củ. Điểm độc đáo ở hệ thống lọc nước Kabata là sự xuất hiện của loài cá chép. Người dân đã nuôi cá trong bồn lớn để chúng có thể ăn những loại thức ăn sót lại khi rửa từ những vật dụng của gia đình. Chúng sẽ bơi lội và nhanh chóng vệ sinh sạch sẽ nguồn nước. Đặc biệt, nước ở chậu rửa thứ hai sẽ được đổ ra mương quanh làng, hòa cùng dòng chảy của sông Hari. Dòng nước này sẽ được chảy vào ruộng lúa và đổ một phần vào hồ Biwa. Từ đó, người dân trong làng luôn có hệ thống nước sạch để sử dụng thường xuyên. Bí quyết để nguồn nước ở làng Hari luôn sạch. Hầu hết du khách ở các tour Nhật Bản đều rất bất ngờ bởi hệ thống lọc nước Kabata. Chất lượng nguồn nước ở làng Hari tinh khiết đến nỗi nước từ các vòi có thể đáp ứng được tiêu chuẩn nước uống của đất nước mặt trời mọc. Đến cả dòng nước sau khi đã đổ ra sông Hari vẫn khá sạch so với vùng nước sông hồ khác. Để làm được điều này, hệ thống lọc nước Kabata được xây dựng hơi dốc xuống phía hướng đông. Theo đó, các hệ thống Kabata của từng gia đình sẽ được nối với mương nước quanh làng tạo thành một hệ thống lọc nước hoàn hảo. Tuy nhiên, bí quyết để nước ở đây luôn sạch không phải ở thiết kế lọc nước thông minh hay ứng dụng các sinh vật tự nhiên mà chủ yếu là ở ý thức của người sử dụng. Vì nguồn nước rất cần thiết và có ích cho cuộc sống nên người dân Hari đều không làm ô nhiễm nguồn nước chung. Mỗi năm, người dân sẽ tiến hành làm sạch mương nước quanh làng 4 lần. Tất cả bùn, cỏ, rong rêu đều được làm sạch để nước thông suốt, giúp các loài sinh vật phát triển nhanh, ngăn ngừa nguồn bệnh. Các loài sinh vật dưới mương sẽ giúp làm sạch dòng nước trước khi đổ ra sông. Đó là lý do vì sao các mương nước ở làng Hari đều trong vắt. Thậm chí cả loài kỳ nhông của Nhật Bản đang gặp nguy hiểm cũng được tìm thấy ở dòng nước quanh mương. Thời gian trôi đi, các thế hệ người dân làng Hari vẫn tồn tại và phát triển nhờ nguồn nước này. Bạn nghĩ sao về hệ thống này? Hãy cho mọi người biết bằng cách để lại bình luận bên dưới nhé.